Uống đi cho lên đường sớm. Tao là rượu thuốc tự chế nè. Con ngâm con gì con cũng không biết mà dám mời khách uống hả? Ít trắng gì mà sáng dữ vậy? Em là gạo giả cười tắm thuốc tẩy đó chị. Chị ham đẹp mua em là chị đang ăn Loramin B tẩy bồng cầu đó. Mua gạo vỏ nâu nâu xấu xấu thôi bà nội. Cháy đen thui rồi má ơi. Tôi là lạp xưởng, bà chiên lửa lớn vậy là tôi biến thành độc chất ung thư liền đó. Luộc sơ tôi đi rồi hãy lăn chảo. Nấu ăn gì mà ác ôn dữ vậy? Đổ đi, mày điên hả? Tao là măng khô ngậm lưu huỳnh nè. Cái nước vàng khè này toàn độc tố trong ốc không đó. Mày tiếc của nấu canh là đầu độc cả nhà luôn nha con.